Trung Quốc và Nhật Bản đã có nhiều năm kinh nghiệm trong việc xử lý các cuộc khủng hoảng ngoại giao. Tuy nhiên, những căng thẳng leo thang gần đây liên quan đến vấn đề Đài Loan và tranh chấp lãnh thổ trên biển Hoa Đông đang tạo ra thách thức mới cho hai quốc gia quyền lực nhất châu Á. Để tăng cường sức mạnh quân sự đối với Trung Quốc, Nhật Bản thông báo sẽ tổ chức cuộc tập trận lớn nhất trong 28 năm. Bên cạnh đó, Nhật Bản tố tàu ngầm Trung Quốc áp sát lãnh hải. Quay lại với Afghanistan, Taliban tuyên bố kiểm soát toàn bộ quốc gia Nam Á này. Đồng thời, lực lượng này thể hiện quyết tâm xóa bỏ hệ thống giáo dục cho phép nam nữ học chung. Căng thẳng liên triều lại một lần nữa bùng phát với phát ngôn đầy giận dữ của Triều Tiên. Hàn Quốc đang nấp sau bức màn hòa bình để mai dao nhắm vào anh em. Nguyên nhân vì sao? Các thông tin đáng chú ý khác, để tăng năng lực quốc phòng, Hy Lạp mua thêm 6 máy bay Rafale của Pháp. Trung Quốc buộc những ông lớn công nghệ phải mở cửa nền tảng. Song song đó, các nền tảng nội dung trực tuyến Trung Quốc đồng ý làm sạch không gian mạng. Tại Mỹ, chuyến bay không gian dân dụng đầu tiên của SpaceX đã sẵn sàng. Thủ đô New Delhi của Ấn Độ ghi nhận mưa lớn kỷ lục trong 46 năm vừa qua. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay, ngay đầu tuần. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Thưa quý vị, thông tin đầu tiên, vừa qua thì tờ CNA đã đưa tin Nhật Bản đang huy động 100.000 binh sĩ cho cuộc diễn tập lớn nhất của lực lượng phòng vệ mặt đất trong vòng 28 năm vừa qua. Các cuộc tập trận dự kiến diễn ra từ thứ Tư 15 tháng 9 đến cuối tháng 11. Mục đích của sự kiện này là nhằm tăng cường khả năng quốc phòng và chống lại các hoạt động hàng hải thường xuyên của một quốc gia láng giềng. Lần cuối cùng lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản tổ chức các cuộc tập trận trên quy mô toàn quốc là vào năm 1993. Đứng trước sức ép ngày một gia tăng từ các nước láng giềng, đặc biệt là Trung Quốc, Nhật Bản mới đây thông báo sẽ huy động 100.000 binh sĩ cho cuộc diễn tập lớn nhất trong vòng 28 năm qua. Các cuộc tập trận dự kiến diễn ra từ ngày 15 tháng 9 đến cuối tháng 11. Mục đích chính vẫn là để nâng cao năng lực quốc phòng. Các cuộc tập trận dự kiến có sự tham gia của 20.000 phương tiện cơ giới, ngoài 120 máy bay và tàu chiến riêng lẻ, trong khi Hải quân, Không quân và quân đội Mỹ đóng tại Nhật Bản cũng sẽ hỗ trợ cuộc đại diễn tập. Các cuộc tập trận năm nay diễn ra trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang bùng phát dữ dội, do đó những người tham gia sẽ thực hiện các xét nghiệm PCR và thực hiện các biện pháp khác để ngăn chặn sự bùng phát của dịch. Thông báo về cuộc diễn tập được đưa ra sau tuyên bố của các quan chức chính phủ Nhật Bản, bao gồm Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu, rằng nước này không thể ngồi yên khi Đài Loan có biến động. Ngay sau đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết một tàu ngầm được cho là của Trung Quốc đã được phát hiện ở vùng biển gần các đảo phía nam của nước này. Trong nhiều năm trở lại đây, thì Nhật Bản nhiều lần lên tiếng về rất nhiều trường hợp các tàu Trung Quốc xâm phạm lãnh hải và gần các đảo tranh chấp. Vào sáng 10 tháng 9, lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản GMSDF xác định một tàu ngầm đang đi về phía Tây Bắc ngay bên ngoài lãnh hải, gần đảo Amami Oshima, thuộc tỉnh Kagoshima của Nhật Bản. 2 ngày sau đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết một tàu khu trục của Trung Quốc cũng được phát hiện ở khu vực lân cận. Lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản xác định các tàu ở khu vực tiếp giáp nằm ngoài lãnh hải nơi các tàu được yêu cầu nêu danh tính. Tuy nhiên, thông báo cho biết Bộ trưởng Quốc phòng Nobukishi vẫn chỉ thị cấp dưới thu thập thông tin và duy trì hoạt động giám sát thận trọng với tinh thần khẩn cấp đối với các tàu này. Theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, tàu ngầm này tiếp tục ở lại vùng biển phía Tây gần đảo Yokota. Trước đó, vào tháng 7, Trung Quốc đã đưa 4 tàu vượt qua khu vực giáp ranh tiến vào vùng tiếp giáp lãnh hải. Sau đó, 2 tàu đi tiếp vào lãnh hải của Nhật Bản tại khu vực quần đảo Senkaku điếu ngư. Các tàu Trung Quốc đã cố gắng tiếp cận tàu cá Nhật Bản. Hồi tháng 2, Nhật Bản từng cáo buộc 2 tàu tuần duyên Trung Quốc xâm nhập vào vùng biển Nhật Bản gần quần đảo Senkaku điếu ngư đang có tranh chấp. 2 tàu này ở đó gần nửa ngày rồi mới rời đi. Tuy nhiên, lần mà tàu hải cảnh Trung Quốc hiện diện ở quần đảo Senkaku điếu ngư trong thời gian dài kỷ lục là vào tháng 7 năm ngoái, cụ thể là 39 giờ 23 phút. Hiện tại, phía Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về thông tin này. Cũng tại Nhật Bản, Bộ trưởng Cải cách Hành chính kiêm phụ trách vaccine Taro Kono đang dẫn đầu một cuộc thăm dò dư luận mới nhất về người kế nhiệm Thủ tướng Yoshihide Suga.
Cụ thể thì ông Taro Kono nhận được 27% ủng hộ trong cuộc thăm dò do Nikkei và TV Tokyo thực hiện. Khảo sát được triển khai trong giai đoạn ngày 9 đến ngày 11 tháng 9 và được công bố hôm 11 tháng 9. Xếp sau ông Taro Kono là cựu tổng thư ký đảng LDP Shigeru Ishiba với tỷ lệ ủng hộ là 17%. Vị trí thứ ba và thứ tư thuộc về cựu chủ tịch Hội đồng Nghiên cứu Chính sách Fumio Kishida và cựu Bộ trưởng Nội vụ Sane Takechi với tỷ lệ ủng hộ lần lượt là 14% và 7%. Chuyển sang các thông tin liên quan đến Afghanistan. Thưa quý vị, mới đây thì người phát ngôn của Tiểu vương quốc Hồi giáo này tuyên bố Taliban đã giành quyền kiểm soát toàn bộ đất nước, bao gồm cả Panjshir, mặc dù quân kháng chiến Afghanistan cho biết sẽ tiếp tục kháng cự. Không có bất kỳ phần nào của Afghanistan nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng tôi. Phiến quân đối lập, những người từng ở Panjshir đã bỏ trốn. Đất nước đã thống nhất nên hòa bình được thiết lập ở mọi nơi. Đó là lời tuyên bố mà phát ngôn viên Taliban Zabihullah Mujahid nêu rõ trong một cuộc phỏng vấn ở tỉnh Panjshir, đông bắc Afghanistan. Bên cạnh đó, ông Mujahid còn cho biết chính quyền mới đang xem xét đến việc bổ nhiệm các tầng lớp khác nhau của xã hội cho các vị trí hiện còn bỏ trống trong nội các. Trong khi đó, ông Ahmad Massoud, thủ lĩnh nhóm quân mặt trận kháng chiến quốc gia Afghanistan, lại cam kết tuyệt đối sẽ không khuất phục và tiếp tục chống lại Taliban, kể cả khi Bazarak, thủ phủ của tỉnh Panjshir, thất thủ. Thưa quý vị, cũng tại Afghanistan thì một quan chức cấp cao của Taliban đã tái khẳng định rằng phụ nữ Afghanistan sẽ được đi học, song không được phép học chung với lớp có nam giới. Đồng thời, vị quan chức này còn cho biết rằng các quy trình chuyển đổi hệ thống giáo dục vẫn đang được tiến hành nhanh chóng để phụ nữ có thể tiếp tục học tập. Trong một bài phát biểu trên truyền hình hôm 12 tháng 9, quyền Bộ trưởng Giáo dục Đại học của chính quyền Taliban, ông Abdul Baqi Haqqani, tiết lộ họ đẩy mạnh việc tuyển dụng giáo viên nữ để dạy cho các nữ sinh như một nỗ lực với mục tiêu chấm dứt hệ thống giáo dục hỗn hợp, bao gồm các lớp học có cả nam và nữ cùng tham gia. Nếu thiếu giáo viên nữ, giáo viên nam cũng có thể dạy cho lớp nữ sinh. Thế nhưng, theo luật Sharia, thì nữ sinh phải mang khăn che mặt. Trong lớp cũng cần phải có rèm ngăn cách giữa giáo viên nam và nữ sinh, hoặc có thể sử dụng một số phương tiện trình chiếu hiện đại như màn hình TV. Hồi đầu tháng này, các sinh viên đã bắt đầu được quay trở lại đại học kể từ sau khi Taliban lên nắm quyền kiểm soát Afghanistan. Theo ghi nhận từ một số địa phương, nữ sinh bị ngăn cách với các bạn cùng lứa trong lớp bằng rèm cửa. Thưa quý vị, trong chuyến dừng chân tại St. Louis, Pennsylvania nhân kỷ niệm 20 năm vụ tấn công ngày 11 tháng 9, Tổng thống Mỹ Joe Biden, người đang phải đối mặt với nhiều lời chỉ trích vì quá trình rút quân khỏi Afghanistan, cho biết rằng ông biết có nhiều người không thích cách mà quân đội Mỹ rời đi, nhưng ông nhấn mạnh rằng thời điểm rời đi đã được tính toán trước và ông không còn lựa chọn nào khác. Tại Mỹ, lễ kỷ niệm sự kiện 11 tháng 9 đã được tổ chức tại Shanksville, Pennsylvania để tưởng nhớ các nạn nhân xấu số trong vụ tấn công vào 20 năm trước. Lễ kỷ niệm năm nay khá đặc biệt bởi nó diễn ra ngay sau khi Mỹ kết thúc cuộc chiến ở Afghanistan mà Tổng thống lúc bấy giờ là ông George Bush phát động để diệt trừ Al-Qaeda, tổ chức đa quốc gia của chiến binh Hồi giáo dòng Sunni, nhóm người đã thực hiện vụ tấn công kinh hoàng rung chuyển cả nước Mỹ vào năm 2001. Tôi đã nói với 70% người Mỹ rằng đã đến lúc phải rời khỏi Afghanistan. Số tiền phải chi cho cuộc chiến này quá lớn, nhưng sự thật là nhiều người vẫn không thích cách quân đội Mỹ rời đi. Nhưng thật khó để giải thích cho tất cả mọi người hiểu liệu chúng tôi còn cách nào khác hay sao. Việc quân đội Mỹ rút quân ở Afghanistan vào cuối tháng 8 vừa qua đã gây ra làn sóng chỉ trích gay gắt từ cả hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa, và việc Taliban tiếp quản đất nước quá nhanh khiến cho nhiều người tin rằng Afghanistan sẽ là thiên đường cho các nhóm khủng bố. Ông Biden nói với các phóng viên rằng Al-Qaeda đã mở rộng phạm vi toàn cầu ra ngoài phạm vi Afghanistan và Mỹ không thể đưa quân đến quốc gia mà nhóm này hoạt động. Còn tại Nga, vào ngày 11 tháng 9 vừa qua thì phát biểu tại buổi họp báo sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani tại thủ đô Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã khẳng định rằng các nước cần phải triển khai những nỗ lực tìm kiếm một giải pháp dành cho vấn đề người tị nạn Afghanistan. Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Nga cho rằng dòng người tị nạn từ Afghanistan hầu hết sẽ cố gắng tìm đường đến châu Âu, nhưng cũng sẽ có chắc chắn gây ra những rắc rối lớn cho các quốc gia, bởi không phải quốc gia nào cũng chào đón họ. Ông Lavrov nhấn mạnh để giải quyết được vấn đề này, yêu cầu cốt lõi là phải phối hợp năng lực của mọi quốc gia liên quan. Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn UNHCR cũng đã ước tính cho tới cuối năm nay sẽ có khoảng 500.000 người Afghanistan di tản khỏi nước này.
Thưa quý vị, và cũng tại Nga, sau sự ra đi đầy đột ngột của cố Bộ trưởng Evgeny Zinitsev, mới đây thì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bổ nhiệm ông Alexander Zhubizhan làm quyền Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp của Nga. Sắc lệnh này có hiệu lực kể từ ngày ký là ngày 10 tháng 9. Trước khi được giao quyền Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp Nga, thì ông Alexander Zhubizhan đã đảm nhiệm vị trí Thứ trưởng tình trạng khẩn cấp Nga từ năm 2006. Năm 2018, ông được bổ nhiệm làm Thứ trưởng thứ nhất của bộ này. Còn đối với cố Bộ trưởng Evgeny Zinitsev, thì Tổng thống Putin đã ra sắc lệnh truy tặng danh hiệu Anh hùng nước Nga vì những cống hiến và sự hy sinh của ông cho đất nước. Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 9 vừa qua, Yonhap đưa tin Triều Tiên đã chỉ trích kế hoạch quốc phòng vừa công bố của Hàn Quốc và cáo buộc Seoul nấp sau tấm màn hòa bình để mài một con dao sắc. Trước đó, thì khi công bố kế hoạch quốc phòng giai đoạn 2022-2026, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã cam kết phát triển những tên lửa mới với sức công phá được nâng cao đáng kể và triển khai những tên lửa đánh chặn mới nhằm đối phó với các mối đe dọa từ pháo tầm xa. Triều Tiên lên án kế hoạch này là nhằm cải thiện năng lực tấn công của các cơ sở then chốt của nước này. Trang tin Media của Triều Tiên đã gây gắt, giới chức Hàn Quốc lúc nào mở miệng ra cũng toàn là nhấn mạnh đối thoại và hòa bình. Thực ra là đang mài một con dao nhằm vào anh em. Không còn cần thiết phải thảo luận về bên đang đe dọa hòa bình trên bán đảo Triều Tiên và làm quan hệ liên triều xấu đi. Thưa quý vị, cũng trong ngày 12 tháng 9, Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Rafael Grossi đã đến Tehran để hội đàm với các quan chức Iran. Dự kiến thì ông sẽ gặp lãnh đạo mới của Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran, ông Mohammad Eslami, và sau đó trở về thủ đô Viên của Áo để có cuộc họp báo tại đây ngay trong ngày. Trong bối cảnh xuất hiện những đề xuất về một thỏa thuận giữa Iran và IAEA về việc tiếp cận giám sát các cơ sở hạt nhân, ngày 12 tháng 9, Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi đã đến Tehran để hội đàm với các quan chức Iran. Trước đó, vào ngày 7 tháng 9, cơ quan này đã công bố báo cáo nêu rõ nhiệm vụ thanh sát hạt nhân của họ tại Iran đã bị suy yếu nghiêm trọng sau khi Tehran đình chỉ một số hoạt động thanh sát của IAEA đối với các hoạt động hạt nhân ở nước này. Theo báo cáo từ ngày 23 tháng 2 vừa qua, các hoạt động xác thực và thanh sát của cơ quan này đã bị suy yếu nghiêm trọng sau khi Iran quyết định đình chỉ việc thực thi các cam kết liên quan đến vấn đề hạt nhân trong khuôn khổ kế hoạch hành động toàn diện chung mà quốc gia Hồi giáo này đã ký kết với các cường quốc năm 2015. Bên cạnh đó, IAEA cũng cho biết Iran đã tăng cường kho uranium được làm giàu vượt mức cho phép theo JCPOA. Iran không giải đáp các nghi vấn của IAEA, trong đó có những dấu vết uranium được phát hiện tại 3 địa điểm mà Tehran chưa công bố. Theo IAEA, điều này có thể khiến việc nối lại các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân năm 2015 trở nên khó khăn hơn. Ngày 12 tháng 9 vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly cho biết rằng Hy Lạp đang tăng đơn đặt hàng máy bay tiêm kích Rafale cho hãng Dassault sản xuất từ 18 chiếc lên thành 24 chiếc. Và trên Twitter thì Bộ trưởng Florence Parly cho biết rằng Pháp và Hy Lạp đang cùng nhau thúc đẩy việc xây dựng một khu vực châu Âu thực sự độc lập. Trước đó thì vào tháng 1, các nghị sĩ Hy Lạp đã thông qua việc mua 18 máy bay này của Pháp trị giá hơn 3 tỷ đô la Mỹ. Trong thời gian gần đây, Hy Lạp đã tăng cường mua sắm vũ khí trong bối cảnh nước này đang thúc đẩy các kế hoạch nâng cao năng lực quân sự giữa lúc tranh chấp với nước láng giềng Thổ Nhĩ Kỳ về các nguồn năng lượng ở Địa Trung Hải vẫn chưa ngừng căng thẳng. Theo hãng tin Reuters, nữ thị trưởng Paris Anne Hidalgo hôm 12 tháng 9 đã tuyên bố rằng sẽ tham gia tranh cử Tổng thống Pháp 2022. Nữ chính trị gia theo đảng Xã hội Pháp nêu rõ, nhận thấy được tính nghiêm trọng của thời đại cũng như là mong muốn đem lại hy vọng cho cuộc sống của chúng ta, tôi quyết định trở thành ứng cử viên Tổng thống Pháp. Bà Hidalgo cam kết sẽ mang đến một nền kinh tế xanh hơn, tập trung tái công nghiệp hóa ở những vùng trung tâm sản xuất cũ, luôn đặt công dân lên hàng đầu và đưa nước Pháp trở thành trung tâm của Liên minh châu Âu, cũng như là cải thiện các vấn đề giáo dục. Bà Hidalgo đã trở thành người phụ nữ đầu tiên đảm nhiệm vị trí lãnh đạo thủ đô nước Pháp vào năm 2014. 6 năm sau đó thì nữ chính trị gia 62 tuổi tiếp tục cương vị khi giành chiến thắng nhiệm kỳ thị trưởng thứ 2. Trong suốt thời gian đó thì bà Hidalgo đã gặp không ít thách thức như là loạt cuộc tấn công cực đoan gây nhiều thương vong vào năm 2015, phong trào biểu tình áo vàng chống chính phủ và cháy nhà thờ Đức Bà năm 2019 hay đại dịch Covid-19 cùng với các hệ lụy kèm theo. Thế nhưng bà Hidalgo cũng đã ghi dấu ấn tại nhiều sự kiện bao gồm Hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu toàn cầu COP21 và Paris trở thành chủ nhà Thế vận hội Olympic 2024. Theo nguồn tin này, thì vòng đầu tiên của cuộc bầu cử tổng thống tìm kiếm người kế vị ông Emmanuel Macron sẽ dự kiến tổ chức vào tháng 4 2022. Tại Trung Quốc mới đây thì giới chức nước này tiếp tục đưa ra quy định buộc những ông lớn công nghệ như là Alibaba hay là Tencent phải bỏ chặn liên kết truy cập đến website khác trên nền tảng của mình.
Trong những tháng gần đây thì Trung Quốc đã thẳng tay trừng phạt những công ty độc quyền công nghệ và hạn chế sự lựa chọn của người dùng. Theo nguồn tin giấu tên của tờ báo địa phương 21st Century Business Herald, Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc vừa đề xuất tiêu chuẩn chung với các dịch vụ nhắn tin tức thời của các công ty công nghệ. Đề xuất này yêu cầu tất cả các nền tảng như WeChat hay Alipay phải hoàn toàn mở và không được chặn đường dẫn, liên kết truy cập đến website khác. Đây là một phần trong buổi họp gần đây của cơ quan quản lý Trung Quốc với sự tham gia của Alibaba, Tencent, ByteDance, Baidu, Huawei và Xiaomi. Cơ quan quản lý sẽ có biện pháp cứng rắn khác nếu các công ty không tuân thủ quy định. Các công ty nói trên từ chối đưa ra bình luận về vấn đề này. Các nền tảng của những ông lớn công nghệ Trung Quốc sẽ phải bỏ chặn lẫn nhau và chặn website khác. Trong quá khứ, Internet Trung Quốc bị thống trị bởi các gã khổng lồ công nghệ bằng cách chặn đường dẫn, liên kết truy cập và dịch vụ chuyển hướng sang đối thủ trên nền tảng của mình. Đây là động thái mới nhất sau một loạt những hoạt động trấn áp nhằm vào các gã khổng lồ từ công nghệ đến giải trí, trò chơi trực tuyến của Trung Quốc. Tháng trước, các nhà quản lý Trung Quốc đã tiến hành chấn chỉnh văn hóa hâm mộ người nổi tiếng sau một loạt vụ bê bối liên quan đến các nghệ sĩ. Các nhà chức trách đã cấm các nền tảng xuất bản xếp hạng người nổi tiếng và ra lệnh quản lý các nhóm người hâm mộ. Để chung tay cùng với chính phủ, mới đây thì các nền tảng nội dung trực tuyến của Trung Quốc, bao gồm Weibo và Tencent Video, đã đồng ý tăng cường những nỗ lực để giúp duy trì một môi trường không gian mạng lành mạnh hơn. Hiệp hội Nghệ thuật biểu diễn Trung Quốc CAPA đã gặp gỡ các đại diện của nền tảng vào thứ Sáu 10 tháng 9. Qua cuộc gặp này, các nền tảng nội dung trực tuyến cam kết chỉ quảng bá nội dung lành mạnh với các giá trị tích cực, không sử dụng dữ liệu và lưu lượng truy cập và ngừng khuyến khích các trào lưu sai trái. CAPA cho biết 14 nền tảng đã ký kết, bao gồm nền tảng video ngắn Douyin, phiên bản tiếng Trung của TikTok và trang tổng hợp tin tức Jinri Taotiao. Cả hai đều thuộc sở hữu của ByteDance. Các nền tảng sẽ tăng cường quản lý tài khoản và hạn chế những người tung tin đồn vô căn cứ về ngôi sao hoặc kích động xung đột giữa các nhóm người hâm mộ. Họ cũng sẽ khuyến khích người dùng tích cực báo cáo nội dung bất hợp pháp. Chuyển sang một thông tin về không gian, mới đây thì giám đốc điều hành SpaceX Elon Musk cho biết rằng là Inspiration 4, chuyến bay dân dụng phi chính phủ đầu tiên của công ty, đã sẵn sàng bay vào tuần tới. Phi hành đoàn Inspiration 4 là một nhóm 4 người bình thường và chưa từng bay lên không gian. Họ sẽ tạo nên lịch sử khi cùng thực hiện một chuyến du hành không gian mà chưa một người bình thường nào từng thực hiện. Chuyến bay này sẽ góp phần chứng minh rằng bất kỳ ai cũng có thể lên vũ trụ, và vũ trụ sẽ sớm trở thành một điểm đến nơi mọi người có thể thư giãn, nghỉ ngơi và tham quan. Inspiration 4 nhằm mục đích là nâng cao nhận thức và hỗ trợ cho Bệnh viện Nghiên cứu Trẻ Em Stanjuk. Tỷ phú Jack Asselman, người sáng lập Steve for Payments và là một trong 4 phi hành gia đã mua chuyến bay này để nhằm quyên góp hàng triệu đô la Mỹ cho bệnh viện. Thưa quý vị, Đức Giáo hoàng Francis đã đến Hungary vào sáng sớm ngày 12 tháng 9. Tại đây thì ông đã gặp Thủ tướng Viktor Orbán, Tổng thống János Áder và Phó Thủ tướng Zsolt Szemjan. Ông đã dành khoảng 7 giờ ở thủ đô Budapest trước khi chuyển đến Slovakia. Chuyến thăm ngắn bất thường tới Hungary nhấn mạnh những quan điểm khác biệt của Giáo hoàng với Thủ tướng Viktor Orbán về chủ nghĩa dân tộc và chống người nhập cư. Thậm chí có nhiều ý kiến cho rằng chuyến thăm quá ngắn ngủi này cho thấy ông đang dành sự ưu tiên cho Slovakia hơn Hungary. Ông thường xuyên chỉ trích Hungary về sự trỗi dậy của các phong trào dân tộc chủ nghĩa và dân túy, đồng thời chỉ trích các quốc gia đang giải quyết khủng hoảng di cư bằng các hành động đơn phương hoặc là chủ nghĩa cô lập. Đồng thời ông kêu gọi xây dựng một châu Âu đoàn kết và thống nhất. Vào thứ Bảy ngày 11 tháng 9 tại Thụy Sĩ, hàng nghìn thành viên của cộng đồng LGBTQ+ đã tổ chức các cuộc tuần hành ở thành phố Geneva 2 tuần trước khi người dân nước này đi bỏ phiếu về việc hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới và nhận con nuôi. Tại nhiều con đường ở thành phố Geneva, Thụy Sĩ, khoảng 30.000 người đã cổ vũ, đánh trống, cầm cờ LGBTQ+ và những biểu ngữ như "Tôi sẽ bỏ phiếu thông qua" và "Hôn nhân sẽ thay đổi cuộc đời của chúng tôi, không phải của bạn". Cuộc tuần hành này diễn ra 2 tuần trước khi người dân nước này đi bỏ phiếu về việc hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới và nhận con nuôi. So với nhiều nước Tây Âu, Thụy Sĩ vẫn còn khá bảo thủ trong việc công nhận quyền của người đồng tính. Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, nước này cũng đã dần trở nên thoải mái hơn. Năm ngoái, nước này đã thông qua đạo luật chống kỳ thị và phân biệt đối xử với cộng đồng LGBTQ+. Tôi nghĩ mọi người nên bỏ phiếu đồng ý. Điều quan trọng là sự bình đẳng. Dù bạn là ai, bạn cũng đều có quyền yêu người mình muốn yêu. Điều cốt lõi vẫn là sự hạnh phúc. Người đồng tính cần được kết hôn. Hợp pháp hóa hôn nhân thực sự là một vấn đề rất quan trọng bởi nó không chỉ là sự thừa nhận trên pháp luật của các cặp đôi đồng tính mà còn ảnh hưởng đến quyền nhận con nuôi và quyền thừa kế.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, vừa qua thì ông Abimael Goodman, thủ lĩnh phiến quân Con đường tỏa sáng, người phát động cuộc xung đột nội bộ tan tốc vào những năm 1980 đã qua đời ở tuổi 86 sau một thời gian dài điều trị bệnh. Trong một thông báo, Bộ trưởng Quốc phòng Peru Walter Ayala xác nhận nhà sáng lập lực lượng cực đoan Con đường sáng đã chết trong nhà tù vào sáng ngày 11 tháng 9 theo giờ địa phương vì nhiễm trùng. Theo bà Susana Silva, giới chức đứng đầu hệ thống nhà tù của Peru, người đàn ông 86 tuổi này đã bị bệnh trong những tháng gần đây và cần phải nhận đến sự hỗ trợ từ y tế. Ông được xuất viện vào đầu tháng 8, thế nhưng bệnh tình lại trở nặng trong 2 ngày cuối đời. Nhà sáng lập của phiến quân Con đường sáng bị bắt vào năm 1992 tại Lima và nhận án tù chung thân vì tội danh thực hiện hành vi cực đoan gây thương vong lớn. Nhóm bị chính phủ Peru liệt vào danh sách tổ chức cực đoan từ lâu, đồng thời bị cáo buộc đã phát động một trong những cuộc xung đột nội bộ tan tốc nhất Mỹ Latin vào những năm 1980. Ước tính xung đột này đã cướp đi sinh mạng của khoảng 69.000 người. Theo Reuters, mới đây thì Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đã cho biết rằng là chính phủ nước này sẽ không triển khai hộ chiếu vaccine COVID-19 mà thay vào đó sẽ dựa vào tiêm chủng và xét nghiệm để bảo vệ người dân trước virus. Trả lời phỏng vấn của BBC thì ông Javid đã tiết lộ Thủ tướng Boris Johnson khẳng định chính phủ vẫn thận trọng nhưng chương trình tiêm chủng quốc gia, xét nghiệm giám sát và các biện pháp chữa trị mới đang phát huy hiệu quả. Quan chức này bày tỏ với BBC rằng ông dự đoán chính phủ sẽ không áp thêm các đợt phong tỏa mới dù sẽ không loại trừ hẳn biện pháp này. Ngoài việc không đòi hỏi mọi người dân phải có hộ chiếu vaccine để dự các sự kiện lớn, lãnh đạo Bộ Y tế cũng muốn loại bỏ xét nghiệm PCR đối với du khách càng sớm càng tốt. Vừa qua thì cơ quan khí tượng Ấn Độ IMD cho biết rằng thủ đô New Delhi đã ghi nhận lượng mưa kỷ lục 1.100 mm trong mùa gió mùa này và cao nhất trong 46 năm vừa qua. Một nhân viên của IMD cho biết rằng đài quan sát Sabdajung đã đo được lượng mưa 1.150 mm trong mùa gió mùa năm 1975. Năm nay thì lượng mưa đã chạm mốc 1.100 mm và mùa mưa hiện vẫn chưa kết thúc. Thông thường vùng thủ đô New Delhi ghi nhận lượng mưa là hơn 648 mm trong mùa gió mùa hàng năm. Từ ngày 1 tháng 6 thì mùa gió mùa bắt đầu và vào ngày 11 tháng 9 hàng năm thì mưa với lượng mưa khoảng 590,2 mm thường sẽ diễn ra ở thành phố này. Gió mùa sẽ thoát khỏi New Delhi vào ngày 25 tháng 9. Cơ quan khí tượng Ấn Độ đã ban hành cảnh báo màu cam về mưa lớn đối với thành phố New Delhi. Cảnh báo màu cam được đưa ra như một lời cảnh báo về thời tiết cực kỳ xấu có khả năng gây gián đoạn giao thông, việc đi lại của người dân, nhiều tuyến đường bị ngập nước cũng như là làm đình trệ công tác cung cấp điện. Đến đây thời lượng của FBNC Thế giới hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Con Huy xin chào và hẹn gặp lại.